Các bạn một cái cây cây ngọc bút. Một cây ngọc bút rất là khủng, rất to luôn. Cây cao ở trên 3 mét. Đấy. Để quay cho anh em xem nhé. Trồng ở cái chậu rất là khủng luôn. Vành 70 các bác nhé. Vành 70, cây rất là to. Dáng bay, nói chung là cây cổ đấy. Đấy, gốc đây các bác ơi. Gốc là siêu to khổng lồ luôn. Cây rất đẹp. Đấy, các bác nào mong muốn sở hữu thì cứ liên lạc với tôi nha.